Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với phân tích game. Sau video phân tích câu chuyện Free Fire, ở video này, phân tích game sẽ trở lại với thể loại kinh dị, mở màn qua tựa game kể về một truyền thuyết đô thị nổi tiếng của Nhật, đó là Akamento, hay còn gọi là hồn ma áo choàng đỏ. Phát triển và phát hành bởi Chila Art, ra mắt trên Steam vào 23 tháng 9 năm 2019. Akamento kể về câu chuyện của một nữ sinh và những điều kinh hoàng mà cô đã trải qua tại một ngôi trường bỏ hoang. Đầu tiên, trước khi đi vào phân tích tựa game này, mình muốn nhắc các bạn rằng đây chỉ là một trò chơi. Các chi tiết và tạo hình đều đã được thiết kế nên đừng suy nghĩ quá sâu và tự gây ám ảnh chính mình. Akamanto là một truyền thuyết đô thị của Nhật về một linh hồn độc ác cư ngụ tại những buồng vệ sinh công cộng. Linh hồn này được mô tả như một người đàn ông đeo mặt nạ, mặc một chiếc áo choàng đỏ. Truyền thuyết này có rất nhiều dị bản khác nhau, nhưng chúng đều có vài điểm chung. Akamanto sau khi chọn được mục tiêu sẽ đứng ngoài buồng vệ sinh của nạn nhân và hỏi họ chọn giấy màu gì. Nếu bạn hỏi vì sao lại phải chọn giấy thì đơn giản là Akamanto đã hack mất cuộn giấy vệ sinh của bạn, và ngay khi bạn nhận ra điều đó thì Akamanto sẽ hỏi bạn chọn giấy màu gì. Một câu hỏi cực kỳ mang tính hỗ trợ trong tình cảnh chẳng thể nghiệt ngã hơn. Nếu chọn màu đỏ, Akamanto sẽ lao vào và đâm nhiều nhát liên tục vào nạn nhân cho đến khi áo của họ trở thành màu đỏ tươi. Còn nếu chọn màu xanh thì Akamento sẽ bóp cổ nạn nhân cho đến khi da của họ tái xanh. Nếu bạn hỏi mình là chọn màu khác ngoài đỏ và xanh thì chuyện gì sẽ xảy ra, thì có một dị bản cho điều đó là Akamento sẽ hỏi bạn chọn áo màu gì, và nếu bạn chọn áo màu nào thì Akamento sẽ chăm sóc bạn theo màu đó. Nói chung là bạn sẽ có nhiều cách để chết hơn, và nếu trả lời là không cần áo thì Akamento sẽ im lặng và bạn sẽ có thời gian chạy trốn. Ngay từ lúc bắt đầu trò chơi, ta đã thấy những dòng hội thoại xuất hiện. Đó là những lời nói của hai nữ sinh Michael và Haruna. Nhân vật chính đã bị Michael và Haruna bắt nạt, đồng thời họ ép cô phải khám phá ngôi trường bỏ hoang. Bên trong ngôi trường, những poster về các nữ sinh mất tích được dán khắp nơi. Mọi thứ đều âm u và đen tối. Tại đây, nhân vật chính đã gặp và bị truy lùng bởi một người đàn ông cao lớn mặc áo đỏ, đồng thời gặp thêm một cô gái tên là Nagisa bị mắc kẹt trên sân thượng. Và lúc này, nhiệm vụ của nhân vật chính là phải tìm cách thoát khỏi ngôi trường. Có hai ending để hoàn thành trò chơi này. Ending thứ nhất là bạn sẽ dùng 300 yên để mua ổ bánh mì và sữa để Nagisa mở cửa sân thượng. Sau đó thu thập đủ 7 bộ phận của mô hình phẫu thuật học và nó sẽ đưa cho ta sợi dây thừng. Cầm sợi dây thừng lên sân thượng, ta sẽ thoát khỏi ngôi trường hoang. Ending thứ hai là chúng ta sẽ vào thư viện, tìm tấm bùa hộ mệnh, dán tấm bùa lên cánh cửa phong ấn lúc đầu. Cửa sẽ mở ra và ta sẽ thấy một bàn thờ nhỏ được đặt giữa phòng. Sau đó, thu thập đủ 7 mảnh giấy màu rải rác khắp ngôi trường, bỏ vào bàn thờ và cầu nguyện. Một thanh kiếm sẽ xuất hiện, cầm lấy nó và đâm vào người đàn ông mặc áo choàng đỏ. Ông ta sẽ ngã xuống và trò chơi kết thúc. Và tuy là Akamento có hai ending khác nhau, nhưng cuối cùng chúng đều tụ lại ở một sự kiện là nhân vật chính trốn thoát khỏi ngôi trường hoang. Ở ending thứ nhất, sau khi dùng dây thừng trốn thoát thì nhân vật chính đã chạy đến đồn cảnh sát trình báo. Cảnh sát quay lại ngôi trường hoang để kiểm tra thì không hề có người đàn ông mặc áo choàng nào ở đó. Còn ending thứ hai, sau khi đâm chết người đàn ông áo choàng đỏ thì nhân vật chính chạy thẳng về nhà. Ngày hôm sau, khi tỉnh dậy, cô nữ sinh vẫn nghi ngờ sự tồn tại của người đàn ông áo choàng đỏ và thực hư về việc ông ta còn sống hay chết. Cô gái quay trở lại ngôi trường hoang để xác thực thì ngôi trường vẫn ở đó, nhưng xác của người đàn ông thì không. Nó biến mất không một dấu vết. Như đã biết, nhân vật chính bị ép buộc phải khám phá ngôi trường hoang, và ngôi trường hoang này cũng có câu chuyện riêng của nó. Trong trò chơi, ta sẽ tìm thấy các máy ghi âm được đặt khắp nơi. Mỗi máy ghi âm đều ẩn chứa một phần của câu chuyện về ngôi trường hoang này. Thông qua việc thu thập đủ 10 đoạn ghi âm, ta sẽ có câu chuyện về cậu học sinh Atsushi, học sinh mới tại trường với sự hướng dẫn của học sinh Nakajima. Ở trường, Atsushi bị bắt nạt bởi học sinh Kobayashi, con trai của hiệu trưởng. Khi ở nhà, Atsushi có người bố là Mr. M, một chính trị gia, nhưng ông ta là một kẻ hai mặt. Với công chúng thì điềm đạm, nhưng khi ở nhà, ông ta là một kẻ bạo hành, đánh đập Atsushi mọi lúc mọi nơi. Tất cả những sự việc đó đã gây ảnh hưởng tâm lý đến Atsushi. Nakajima đã cố gắng giúp Atsushi bằng cách cho cậu thói quen ghi âm lại cảm xúc của mình. Và trong những đoạn ghi âm, ta sẽ thấy được sự bất lực của Atsushi khi cố gắng chứng minh sự bạo hành của cha mình. Có vài manh mối cho các đoạn ghi âm cho ta biết được lý do vì sao Mr. M lại đánh đập Atsushi. Đó là bởi vì Atsushi rất giống mẹ. Điều đó khiến cho Mr. M nhớ lại hình ảnh của người phụ nữ đã rời bỏ mình. Trong đoạn ghi âm số 4, Mr. M nói chuyện với ai đó với thái độ lảng tránh. Rất có thể đó là mẹ của Atsushi đã quay lại, nhưng Mr. M đã đuổi cô ta đi.
Sau sự kiện đó, Atsushi bị đánh nhiều hơn và nặng hơn. Cho đến đoạn ghi âm số 9, ta nghe về cuộc nói chuyện giữa Nakajima và một học sinh khác là Tanaka. Họ bàn về vụ tự sát của Atsushi, đồng thời với cái chết của Mr. M. Và trong đoạn ghi âm số 10, tại một buồng vệ sinh, linh hồn của Atsushi trở lại và hỏi Nakajima rằng cô chọn giấy đỏ hay giấy xanh. Và Nakajima đã chọn giấy xanh. Đó cũng là lý do vì sao kế bên tờ giấy đỏ mà chúng ta nhặt được ở đầu game có một ô vuông màu trắng. Đó chính là tờ giấy xanh mà Nakajima đã chọn. Và có vẻ như không chỉ Nakajima là người bị giết bởi linh hồn của Atsushi, mà còn 6 học sinh khác tượng trưng cho 6 mảnh giấy màu khác nhau. Và do có quá nhiều học sinh chết và mất tích trong trường, dẫn đến việc ngôi trường đóng cửa và bỏ hoang. Điều này cũng giải thích cho chúng ta biết rằng người đàn ông mặc áo đỏ trong ngôi trường chính là linh hồn của cậu học sinh Atsushi ngày xưa, và cũng chính là Akamanto. Ta cũng hiểu thêm vì sao những tờ giấy thông báo mất tích được dán đầy khắp trường. Việc tập hợp lại những mảnh giấy màu cũng đồng nghĩa với việc ta đang thu thập lại linh hồn của những nạn nhân bị giết bởi Akamanto. Và đó chính là chìa khóa cho việc tiêu diệt linh hồn đó. Còn cô gái Nagashi là ai? Thì cô gái này chính là một trong 6 nạn nhân bị giết bởi Akamanto. Cái bóng đen mà chúng ta cho đồ ăn thực chất là linh hồn của Nagashi. Khi còn sống, cô gái này cũng bị Akamanto tấn công và cô chạy lên sân thượng để trốn. Nhưng do quá đói bụng và không thể trốn mãi, cô đã quyết định nhảy từ sân thượng xuống để hy vọng trốn thoát. Nhưng nó lại đem đến cho Nagashi một cái chết thảm khốc. Manh mối chứng minh cho điều này là khi đi lên sân thượng, ta sẽ thấy một đôi dép. Và đôi dép này chính là từ nhà vệ sinh đầu game. Và chúng ta cũng sẽ thấy loại dép này trên một biển báo dán kế phòng vệ sinh nữ. Vậy thì còn mô hình phẫu thuật học, nó thì có liên quan gì đến linh hồn của Atsushi? Thì theo giả thuyết của mình, mô hình này đã bị một linh hồn nhập vào, và linh hồn này có thể cũng là một nạn nhân của Atsushi. Trong những thông báo cảnh sát vào cuối ending, ta sẽ thấy họ có nhắc đến một tên giết người hàng loạt đang lang thang để tìm giết các nữ sinh. Trong ending thứ nhất, khi nhân vật chính trốn thoát khỏi ngôi trường hoang, cảnh sát sau đó sẽ phát hiện thêm một nạn nhân khác của tên sát nhân, và từ đó truyền thuyết về Akamanto được hình thành. Còn trong ending thứ hai, sau khi giết Akamanto, cảnh sát sau đó sẽ không hề tìm thấy nạn nhân nào của tên sát nhân nữa, nhưng truyền thuyết của Akamanto vẫn được hình thành. Từ hai thông tin này, ta đã hiểu ra rằng sau khi giết 7 học sinh tại trường, linh hồn Akamanto lang thang và giết thêm rất nhiều người khác nữa. Và Akamanto cũng chính là tên giết người hàng loạt mà cảnh sát hay nhắc đến. Cốt truyện trong tựa game Akamanto chính là muốn kể lại câu chuyện hình thành nên linh hồn Akamanto từ một cậu học sinh Atsushi rụt rè. Do bị áp lực tuổi thơ bởi bạo hành và bắt nạt, cậu đã trở nên điên loạn và độc ác, tìm đến việc tự sát và trở thành linh hồn tìm giết các nữ sinh trẻ vào ban đêm và ám các nạn nhân ở những buồng vệ sinh công cộng. Và đó là giả thuyết cho cốt truyện đằng sau tựa game Akamanto. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót, các bạn hãy comment bên dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.